Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CTT Shop. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình tính năng cơ bản các dòng firewall IFVK400 series của Maipu để một mạng LAN có thể truy cập được Internet nhé. Tất cả các mã firewall thuộc dòng Maipu IFVK400 series đều hỗ trợ cấu hình bằng cả CLI thông qua các console, Telnet hoặc là SSH hoặc là giao diện web. Nếu sử dụng các console thì các bạn có thể sử dụng các console thông thường mà chúng ta hay sử dụng để cấu hình suite Cisco, mặc định baud rate sẽ là 9600. Chúng ta sẽ cần sử dụng các console trong các trường hợp firewall bị lỗi, không vào được giao diện web, hay các bạn đặt IP sai và sau đó không tìm được, hoặc một vài trường hợp xử lý sự cố. Còn thông thường thì chúng ta sẽ cấu hình bằng giao diện web cho đơn giản. Ở cấu hình mặc định thì cổng mạng đầu tiên từ bên trái sang thường có ký hiệu là GE0/0, có IP mặc định là 10.0.0.1 số 24, không có DHCP server. Để truy cập vào giao diện web của firewall thì chúng ta sẽ kết nối máy tính với cổng GE0/0, sau đó đặt IP trên máy tính cùng giải 10.0.0 số 24 là chúng ta sẽ truy cập được. Mình sẽ đặt IP máy tính của mình là 10.0.0.10. Gateway thì sẽ không cần cấu hình. Sau đó mở trình duyệt web và truy cập vào IP 10.0.0.1 bằng HTTPS. User mặc định là admin, password mặc định của firewall sẽ là mypu@1993, tất cả viết thường. Sau khi đăng nhập lần đầu thì firewall sẽ yêu cầu đổi password. Các bạn đặt lại pass theo đúng yêu cầu về độ khó của mật khẩu. Đăng nhập lại bằng tài khoản mới. Như vậy là chúng ta đã truy cập được vào firewall Maipu. Thực tế triển khai thì chúng ta sẽ có rất nhiều mô hình khác nhau dựa theo yêu cầu sử dụng. Do vậy, trong video này mình sẽ sử dụng một mô hình cơ bản nhất để hướng dẫn các bạn. Mô hình này thì firewall Maipu sẽ là thiết bị quay PPOE trực tiếp để kết nối Internet. Mình chỉ sử dụng một đường WAN vào cổng GE0/1. Còn với các mô hình có nhiều đường WAN thì các bạn chỉ cần cấu hình thêm cổng WAN và các cấu hình liên quan như là policy, NAT, root. Còn các WAN sẽ tự động cân bằng tải. Bên dưới mình có 3 VLAN cho server, nhân viên và khách. Gateway và DHCP server mình sẽ cấu hình trên firewall. Các cổng từ GE0/3 đến GE0/5 sẽ là cổng trunking để nối xuống switch core. Còn cổng GE0/6 sẽ là cổng access VLAN 10 cho trường hợp các bạn cần cắm một thiết bị đầu cuối vào firewall. Mình sẽ cấu hình policy cơ bản để 3 VLAN có thể truy cập được Internet, VLAN server và nhân viên thông nhau. Còn VLAN khách sẽ chỉ được truy cập Internet, không truy cập được sang 2 VLAN còn lại. Mình sẽ đi vào chi tiết từng bước cấu hình các dịch vụ cần thiết. Đầu tiên, chúng ta sẽ cần phải Active License cho firewall. Các bạn vào menu System, Maintenance, License. Mặc định tất cả các mã firewall Maipu sẽ kèm các chức năng firewall cơ bản và VPN, và license này là vĩnh viễn. Các tính năng khác sẽ cần phải mua license. Tuy nhiên thì cả license vĩnh viễn mặc định cũng chưa được Active, nên toàn bộ chức năng của firewall sẽ không hoạt động. Để Active thì các bạn chỉ cần nhấn License Activation là xong. Đầu tiên thì chúng ta cần phải thiết lập một số thông số cơ bản cho firewall. Các bạn vào menu System. Trong menu Time Config, các bạn cấu hình Time Zone về +7. Nếu có NTP server riêng thì chọn method là NTP và nhập các thông số của NTP server vào. Thời gian trên firewall rất quan trọng khi các bạn xử lý sự cố hoặc theo dõi log liên quan đến traffic. Do vậy, các bạn nên cấu hình thời gian trên firewall khớp với thời gian thực. Tiếp theo, chuyển sang menu DNS. Chúng ta sẽ cấu hình DNS cho firewall.
DNS này sẽ được firewall sử dụng để phân giải tên miền cho các traffic xuất phát từ firewall, hoặc nếu các bạn cấu hình firewall như DNS server cho toàn bộ mạng LAN thì mục này bắt buộc phải cấu hình. Mình sẽ dùng DNS Google là 8.8.8.8. Chuyển sang menu Administrator Setting, System Config. Nếu muốn đổi port mặc định để truy cập vào web hoặc SSH thì chúng ta sẽ đổi ở đây. Các bạn chuyển dịch vụ cần đổi sang Off, sau đó nhập port mới là được. Mục Hostname thì các bạn nhập tên cho firewall. Page timeout là thời gian hết hiệu lực của một phiên khi không có hoạt động nào, mặc định là 10 phút. Các bạn có thể cấu hình về giá trị mong muốn. Nhấn Apply để lưu. Sau khi cấu hình xong thì quan trọng nhất là chúng ta phải lưu cấu hình lại nhé. Nếu không khi firewall khởi động lại thì các cấu hình sẽ bị mất. Các bạn nhấn biểu tượng ở góc bên phải này để lưu. Đầu tiên chúng ta sẽ quay PPOE trên firewall để kết nối Internet. Để quay PPPoE trên firewall thì các bạn sẽ cần cấu hình modem thành bridge hoặc mua các bộ converter GPON sang RJ45. Để bridge modem thì các bạn có thể gọi tổng đài nhà mạng hỗ trợ, hoặc trên mạng cũng có các hướng dẫn. Các bạn tìm kiếm theo cụm từ bridge modem cộng với tên modem đang sử dụng là được. Sau khi bridge xong thì chúng ta sẽ kết nối cổng LAN đã bridge trên modem xuống firewall. Trong mô hình của mình là cổng G0/1. Trên firewall các bạn vào menu Network, Physical Interface, chọn Edit trên cổng GE0/1. Name mình sẽ đặt là OneVNPT. Address type chọn PPPoE. Sau đó nhập tài khoản PPPoE vào phần User và Password. Tài khoản này khi đăng ký các bạn sẽ được nhà mạng cấp cho. Nếu chưa có thì các bạn cũng gọi tổng đài nhà mạng và cung cấp số điện thoại đăng ký để nhờ họ cấp cho nhé. Phần Management Access chọn các gói dịch vụ cho phép trên cổng WAN. Các bạn chỉ nên bật ping thôi. Nếu cần truy cập vào quản trị từ xa qua IP WAN thì các bạn có thể bật thêm HTTPS lên. Tuy nhiên các bạn nên đổi port HTTPS từ 443 sang một port khác để đảm bảo an toàn. Nhấn Confirm. Cổng GE0/1 nhận được IP1 là chúng ta đã quay PPV thành công. Nếu không được thì các bạn cần kiểm tra lại modem hoặc tài khoản xem đã đúng chưa thôi. Có một số trường hợp cần sử dụng VLAN thì các bạn cũng cần tạo thêm VLAN và quay PPV trên VLAN đó. Hoặc các bạn có thể quay thử PPV trên máy tính. Máy tính quay được thì firewall mới quay được. Tiếp theo mình sẽ tạo 3 VLAN cho mạng nội bộ như mô hình. Chuyển sang menu VLAN Interface. Chọn New để tạo. Đầu tiên mình sẽ tạo VLAN cho server. ID 10. IP là 192.168.10.1 số 24. Nhấn Add. Trong phần Configuration, chúng ta sẽ chọn các cổng vào VLAN này. Tag tương ứng với cổng trăng, còn Untag tương ứng với cổng Access. Trong mô hình của mình thì cổng GE0/3 đến GE0/5 sẽ là cổng trăng, nên mình sẽ chọn 3 cổng này cho sang phần Tag. Còn cổng GE0/6 là cổng Access VLAN 10 để dùng trong trường hợp các bạn muốn cắm server hoặc NAT trực tiếp vào firewall, nên cổng GE0/6 sẽ chuyển sang cột Untag. Management Access, các bạn chọn các dịch vụ sẽ sử dụng trên cổng này. Thông thường thì chúng ta chỉ cần chọn HTTPS, ping và SSH. Cấu hình FTP thì tùy nhu cầu. Thông thường thì chúng ta sẽ chỉ cần bật trên switch là đủ. Trên firewall thì cũng không bắt buộc. Nhấn Confirm để tạo.
Tương tự mình sẽ tạo thêm 2 VLAN cho nhân viên và khách. VLAN cho nhân viên thì chỉ có 3 cổng trăng, không có cổng access nên chỉ cần add cổng 3 đến cổng 5 sang cột tag là được. VLAN khách cũng chỉ có 3 cổng trăng. VLAN này chỉ được truy cập Internet nên các bạn chỉ cần bật ping lên để kiểm tra kết nối thôi, còn các dịch vụ khác thì chúng ta sẽ tắt hết đi. Sau khi tạo xong VLAN thì chúng ta sẽ cần phải cấu hình DHCP server để cấp IP cho người dùng. Các bạn chuyển sang menu DHCP, Service. Chúng ta sẽ tạo DHCP cho 3 VLAN, nên các bạn sẽ edit 3 interface VLAN ở phía dưới này. Chọn type là DHCP server và nhấn Confirm. Chuyển sang menu Server. Chọn New để tạo. Đầu tiên mình sẽ tạo pool cho VLAN server, nên mình sẽ đặt là server pool. Subnet là 192.168.10.0/24. Gateway là 192.168.10.1. IP range mình sẽ cấp từ 192.168.10.10 đến 192.168.10.254. List time thì các bạn cấu hình tùy nhu cầu, mình sẽ để là 1 ngày. DNS mình sẽ sử dụng là 8.8.8.8 và 1.1.1.1. Nhấn Confirm để tạo. Tương tự mình sẽ tạo 2 pool nữa cho nhân viên và khách. VLAN khách thì mình sẽ để list time là 2 tiếng thôi, vì người dùng thay đổi liên tục. Trong trường hợp các bạn muốn loại trừ một số IP ở giữa thì các bạn có thể cấu hình trong exclusion range. Các bạn nhập đoạn IP không muốn cấp trong DHCP server vào là được. Trong trường hợp muốn gán cố định một IP cho một máy cụ thể thì các bạn chuyển sang menu Static Address Assignment. Sau đó nhập IP và MAC của máy đó vào là được. Tiếp theo chúng ta cần cấu hình một default route cho các VLAN có thể ra được Internet.
Trong menu Network, các bạn vào menu IPv4 root, Static root, chọn New để tạo. IP address nhập 0.0.0.0 cho default root. Next hop type chọn Out Interface và chọn cổng WAN PPPoE. Nhấn Confirm để tạo. Thông số distance để cấu hình cân bằng tải hoặc dự phòng. Nếu muốn cân bằng tải hai đường thì các bạn sẽ cấu hình distance bằng nhau. Còn nếu muốn một đường dự phòng, một đường chạy chính thì các bạn cần cấu hình distance của đường chính thấp nhất là được. Còn weight dùng để phân chia traffic trên các đường WAN theo trọng số. Nếu hai đường có weight bằng nhau thì sẽ chia 50-50. Các bạn nhập trọng số tương ứng là được. Tiếp theo chúng ta sẽ cấu hình các firewall policy cho phép VLAN truy cập Internet và giao tiếp giữa các VLAN. Các bạn chuyển sang menu Policy, Integration Policy, chọn New để tạo. Đầu tiên mình sẽ tạo policy cho VLAN server ra Internet. Suộc chọn VLAN server. Trong trường hợp các bạn có nhiều VLAN và các chính sách giữa các VLAN này giống nhau thì các bạn có thể tạo các zone để giảm số lượng policy cần tạo đi cũng được. Tuy nhiên giải IP của các Layer 3 interface này cần phải liên tiếp nhau và có thể tổng hợp lại thành một giải lớn hơn nhé. Chúng ta sẽ tạo zone ở menu Network, Security Zone. Tạo một zone là Inside. Bật Interdomain Visit để các VLAN hoặc interface trong zone này mặc định thông nhau. Sau đó add các Layer 3 interface vào là được. Mình sẽ cho hai VLAN interface của server và nhân viên vào vì hai server này sẽ thông nhau, còn VLAN khách thì chỉ được đi Internet thôi nên chúng ta sẽ không cho vào đây. Tương tự các bạn cũng có thể tạo zone outside cho cổng WAN. Để trang policy thì các bạn add zone vào là được, không cần cấu hình nhiều policy nữa. Quay lại menu policy. Sục interface chúng ta sẽ chọn zone inside đã tạo. Destination interface chọn zone outside. Như vậy thì chúng ta chỉ cần tạo một policy để cho phép hai VLAN đi ra nhiều đường WAN luôn. Còn các bạn muốn tách policy để áp dụng chính sách khác nhau thì chọn VLAN interface là được, tùy nhu cầu thôi. Suộc address nhấn Add để tạo object cho hai VLAN này. Hoặc nếu các bạn muốn nhanh thì chọn Any cũng được. Tuy nhiên trên firewall thì chúng ta nên chỉ định đúng thiết bị nào được phép, nên mình sẽ tạo thêm address. Name sẽ là inside address. IP address type, chọn subnet và nhập giải mạng của server và nhân viên vào. Vì suộc address nên chúng ta sẽ chỉ chọn được một. Do vậy các bạn cần phải summary hai giải này lại thành một. Trong mô hình của mình sẽ là 192.168.10.0/23. Nếu hai giải này không liên tiếp nhau thì các bạn phải tách policy theo từng VLAN, không sử dụng zone hoặc chọn any. Vì truy cập Internet nên Destination sẽ phải chọn Any. Các mục khác các bạn cũng chọn Any. Action để mặc định là Permit. Nếu cần theo dõi traffic thì các bạn sẽ bật Log name. Các chính sách bảo mật bên dưới thì mình sẽ hướng dẫn các bạn trong một video khác nên mình sẽ tắt hết các phần này đi. Nhấn Confirm để tạo. Tương tự tạo một policy cho VLAN khách ra Internet. Sục Interface chọn VLAN khách. Destination chọn Zone Outside. Sục Address tạo mới một address cho VLAN khách. IP address là giải mạng của VLAN khách. Các phần khác các bạn để mặc định.
Trong trường hợp dùng zone thì chúng ta sẽ chỉ cần hai policy này là đủ cho yêu cầu cả ba VLAN đều truy cập được Internet. Chỉ có hai VLAN server và nhân viên thông nhau, còn VLAN khách thì chỉ được truy cập Internet. Còn nếu không dùng zone thì chúng ta sẽ phải tạo thêm hai policy theo hai chiều từ server sang nhân viên và ngược lại, và hai policy cho hai VLAN ra Internet nữa, tổng là 5 policy. Nói chung phần policy này là tùy nhu cầu, các bạn muốn nhanh và đơn giản thì dùng zone, còn muốn chi tiết từng policy thì tách ra. Nhưng nếu có nhiều VLAN thì tạo policy cũng hơi mệt. Cuối cùng chúng ta sẽ phải cấu hình NAT rule để NAT các IP nội bộ ra IP public. Trong menu policy, các bạn vào NAT policy, suộc NAT, nhấn New để tạo. Phần suộc Destination và Service các bạn để Any. Destination Interface chọn cổng WAN. Convert suộc address chọn Destination Interface. Nhấn Confirm để tạo. Nếu có nhiều cổng WAN thì các bạn sẽ cần tạo mỗi cổng WAN một NAT rule nhé. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành toàn bộ các cấu hình cơ bản để các mạng LAN có thể ra được Internet. Các bạn nhớ lưu cấu hình lại nhé. Để kiểm tra thì mình sẽ kết nối máy tính của mình vào cổng GE0/6 là cổng đang access VLAN 10 để kiểm tra. Máy tính của mình đã nhận được IP thuộc VLAN 10 và có Internet bình thường. Như vậy là chúng ta đã cấu hình xong firewall MyPool cho một mạng gồm nhiều VLAN. Với các mô hình khác thì cũng tương tự. Chúng ta sẽ cần đảm bảo đủ các cấu hình liên quan đến DHCP server, policy, root và NAT. Còn phần khác sẽ là cấu hình VLAN hoặc interface thôi. Các bạn cấu hình theo đúng mô hình là được. Các dòng firewall MyPool ISW 400 có thể quản trị được trên MMC Cloud của MyPool. Nếu có nhu cầu quản trị cloud thì các bạn sẽ bật phần này lên. Còn nếu chỉ muốn quản trị local thì chúng ta sẽ tắt đi do mặc định thì phần cloud đang được bật. Các bạn vào menu System, Cloud Access, Cloud Server của MyPool sẽ là mcloud.mypool.com. Các bạn giữ nguyên phần HTTPS và port phía sau. Số port mặc định sẽ là 7547, tuy nhiên port này hay bị nhà mạng chặn, do vậy các bạn có thể đổi port này đi, mình sẽ đổi sang là 10.000. Nhấn Apply. Sau khi cấu hình xong cloud trên firewall và đảm bảo firewall có mạng bình thường, thì các bạn truy cập vào MMC Cloud. Phần tạo tài khoản, tạo network trên MMC Cloud thì mình đã có video hướng dẫn rồi. Các bạn có thể vào YouTube và tìm kiếm cụm từ MMC Cloud là sẽ thấy nhé. Nó cũng khá đơn giản thôi. Trên MMC Cloud thì các bạn truy cập vào network sẽ quản lý firewall này. Chọn Add Device. Type chọn Firewall. Serial thì các bạn copy cho giao diện dashboard của Firewall. Nhập hostname. Nếu phần cấu hình cloud của các bạn đúng và Firewall có thể kết nối Internet thì Firewall sẽ online. Sau khi online thì các bạn có thể theo dõi cấu hình cơ bản hoặc remote trực tiếp vào Firewall từ xa để quản trị. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình cơ bản các dòng firewall ISW 400 của MyPool. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment bên dưới để mọi người cùng trao đổi nhé. Đừng quên like, share và subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.